Phượng của đài VBS Canada xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại hội trường International Center với hai toán phóng viên của đài VBS Canada. Hôm nay chúng tôi sẽ tường trình đến quý vị những hình ảnh và những chi tiết rất là đặc biệt của buổi hội chợ năm nay, có sự hiện diện của Thủ tướng Stephen Harper, 4 vị bộ trưởng và 26 vị dân biểu. Tết ơi ngày Tết đang về, lòng mình sao tưng bừng thế. Nhân dịp này, khi đến hội trường, Thủ tướng Harper đã trao tặng huân chương Diamond Jubilee cho đức cha Vinh Sang Nguyễn Mạnh Hiếu và Thượng tọa Thích Tâm Hòa vì những cống hiến của những vị cho cộng đồng và xã hội trong suốt thời gian qua. Khi Thủ tướng và phái đoàn tiến vào hội trường, đồng hương Việt Nam tại đây đã nồng nhiệt chào đón với tiếng chiên trống rộn rã cùng các em thiếu nhi trong các bộ quốc phục đứng thành hai hàng để chào đón Thủ tướng. Cuối cùng là toán quân danh dự của hội cựu sinh viên sĩ quan từ bị Thủ Đức Ontario. Stephen Harper. Also accompanied with the Prime Minister is Senator Tet Quy Ty, the first Vietnamese Canadian official in the federal government. The Honorable Jason Kenney, Minister of Citizenship, Immigration, and Multiculturalism. President of the Vietnamese Association of Toronto, Phat and Dr. Terry Ho, Festival Chair. Kính thưa quý vị, lần đầu tiên lịch sử Canada trong cộng đồng Việt Nam chúng ta, Thủ tướng Canada, ông Stephen Harper tham dự hội Tết cùng cộng đồng chúng ta. Đi cùng với Thủ tướng là Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải, Bộ trưởng Di trú Jason Kenney, Chủ tịch Hội người Việt Toronto, ông Phạm Minh Thọ và tiến sĩ Hồ Văn Thừa, đồng trưởng ban tổ chức hội. Lễ chào cờ đã được cử hành long trọng với ban hợp ca thật hùng hậu. Kính mời quý vị cùng chúng tôi đứng dậy để làm lễ chào quốc kỳ. Canadian National Anthem. Quốc ca Canada. In all thy
silence. 1 minute of silence to remember those who served, fought, and sacrificed for human rights, peace, freedom, and democracy. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ và đồng bào đã bỏ mình vì phục vụ, chiến đấu và hy sinh cho nhân quyền, cho hòa bình, cho tự do và dân chủ. Please be seated. Phút niệm chấm dứt, xin mời quý vị an tọa. Tiếp theo là nghi lễ dâng hương trước bàn thờ tổ tiên do Hội Cao niên Toronto đảm trách. Ông Hồ Văn Thừa, trưởng ban tổ chức Hội chợ Tết 2013, đã có bài diễn văn chào mừng đến quan khách tham dự. And set a new and higher standards for us to look up as a community in many years to come. We, a small community of approximately 100,000 in the GTA, among 300,000 in Canada, who mostly came here stateless, at the boat people in the 80s and 90s, chose Canada with love as its homeland, while their motherland is still under a brutal and ruthless
regime, where human rights and democracy rank among the worst countries in the world, and even worse, where the freedom of speech, even for patriotic reasons, is prohibited. Canada give us life, give us freedom. Thank you, Prime Minister. Thank you, Canada. Tiếp theo, ông Ngô Thanh Hải, nghị sĩ Quốc hội Canada, cũng đã phát biểu, cũng như trân trọng giới thiệu Thủ tướng với đồng hương Việt Nam trong tiếng vỗ tay vang dội cả hội trường. Sức khỏe, an khang thịnh vượng và một năm mới đầy vui tươi. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's wonderful to be here with you today as we bid farewell to the year of the dragon and welcome the year of the snake. It is my hope that 2013 will be a good year of good health, good fortune, and much happiness for you and for your families. Ladies and gentlemen, we have with us today some of my colleagues from Ottawa, and I would like to take a moment now to introduce them. First of all, I would like to acknowledge the presence of the Minister of Citizenship, Immigration, and Multiculturalism, Minister Jason Kenney. Minister of State for Science and Technology, Gary Goodyear. Minister of Environment, Peter Ken. Minister of International Cooperation, Julian Fantino. Minister of State for Sport, Mark Guzard. Minister of Natural Resources, Joe Oliver. I have with me also my colleagues, Senator Tobias and Verga. I have Parliament Secretary Chris Alexander. Parliament Secretary Paul Calandra. Parliament Secretary Bob Decker. And Parliament Secretary Chung Leong. Our members of Parliament, I have Eve Adams, Mark Atlas, Stella Ambler, Brad Phat, Cornelie Chisou, Joe Daniel, Rick Distra, Wadislaw Lizon, Ted Optis, Kai Seaback, and Phong Gill. Chính phủ bảo thủ của chúng ta hiện nay đang cầm quyền, và chính phủ đang cầm quyền này thì tự do, dân chủ, nhân quyền và các quy định của pháp luật sẽ luôn luôn là nền tảng cho chính sách đối ngoại của Canada. As long as this government is in power, freedom, democracy, human rights, and the rule of laws will remain the cornerstone of Canada's foreign policy. Friends, for this reason, and indeed for countless others, I am very proud to serve all Canadians, and especially the Vietnamese community, as the Conservative Senator in our Parliament. Các bạn thân mến, vì những lý do trên, tôi rất tự hào phục vụ cho tất cả người dân Canada và đặc biệt là cho cộng đồng người Việt tại Canada. Với cương vị của một thượng nghị sĩ của đảng bảo thủ trong Quốc hội,
And so, ladies and gentlemen, without further delay, would you please join me in welcoming to the podium our Prime Minister, the Right Honorable Stephen Harper. Thủ tướng đã giới thiệu nghị sĩ gốc Việt Nam đầu tiên phục vụ trong Quốc hội Canada. Tiếp theo, Thủ tướng đã giới thiệu phái đoàn chính phủ thêm một lần nữa. He served this country in many capacities as a teacher, as a judge, and now he is the first person ever from the Canadian Vietnamese community to serve in the Senate of Canada. Give Senator No a big hand. Now I know, friends, they were already introduced, but I do want to point out today we have a very large delegation who's come to join you from the Parliament of Canada. A number of ministers, of senators, of members of Parliament. I know they've been introduced, but I'll stand up one more time and give them a big hand. I'm really here for one reason. Je suis ici pour dire bonne année. I'm here to say Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Ladies and gentlemen, the Tet Festival is always a time to gather with family and friends and to reflect on the year past. I just want to begin by congratulating the organization here who has put this on. I gather that this has gone on for almost 30 years. It is hosted by the Vietnamese Association of Toronto. It is a wonderful event. I'm told it uses almost 500 volunteers. So give a big hand of congratulations to all those volunteers and the organizers of this wonderful celebration. As I say, this is an important time to be with family and friends, an important time to appreciate the wonderful country we call Canada. Canada is the greatest country in the world, friends, for so many reasons. Entre autres, il s'agit de la diversité culturelle qui caractérise l'ensemble de ce vaste territoire et dont la communauté vietnamienne est un élément essentiel. One of those, of course, being the great cultural diversity of this country, of which Canada's Vietnamese community, which has grown from very modest roots in just a few decades, to be now close to 300,000 people from one end of the country to another, successful in almost every area, and we are so proud that Canada's Vietnamese community is part of this great country. Trong suốt nhiều thập kỷ vừa qua, cộng đồng Việt Nam là một phần Please của đất know nước that in Canada. choosing this country, you have enriched it with your talents, your skills, and your determination, as your parents have done, and as I know your children are going to do also. And let me tell Canada tiếp tục xây you dựng that just quan as hệ you với have Việt come here Nam to qua contribute to nhiều this lĩnh vực, country, we will nhưng continue Canada to bảo đảm build mối quan hệ relations with the phải country song of song với sự Vietnam phát triển through của tự immigration, do, dân through chủ accepting và students in nhân quyền education, through Việt Nam. trade, and through building prosperity. But let me also assure you that as we engage in Vietnam, front and center in our relationship will always be not only the furtherance of peace and prosperity, but also freedom, democracy, and human rights for the people of Vietnam. Thank you again for having me. You are making our country stronger and more prosperous, and it is also my hope that in the coming year, the year of the snake, you will have good health, your family, your community, all of you. I wish you good health, continued success, and much happiness.
Merci beaucoup. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Chúc Tết và cảm ơn Thủ tướng của Chủ tịch Hội Người Việt Toronto, ông Phạm Minh Thọ. Hân hoan đón mừng Tết Quý Tỵ với mong ước năm mới sẽ mang đến nhiều phúc lộc trong mọi gia đình. Hầu hết chúng ta bắt đầu cuộc sống với nhiều giới hạn trong ngôn ngữ, khác biệt trong phong tục, tập quán và sống trong một sự cạnh tranh không công bằng đối với nhiều người bản xứ. Điều mà chúng ta có được không phải là tiền bạc, không phải là sức khỏe, không phải là ngôn ngữ, không phải là sự quen biết, mà chính là văn hóa Việt Nam, và nó đã giúp chúng ta có được ngày hôm nay. Cùng nhờ văn hóa Việt Nam và nền văn hóa Canada đã giúp cho mọi người đến đây lúc chưa tròn 1 tuổi như tôi học thu được tinh hoa của cả hai điều mà chỉ có người Canada gốc Việt Nam chúng ta mới có được. Những nét đẹp trong nền văn hóa Việt Nam như tôn sư trong đạo, thảo kính cha mẹ và tinh thần hiếu học luôn luôn được thể hiện qua các sinh hoạt trong những ngày đầu năm mà chúng ta gọi là Tết. Kính thưa quý vị, phần diễn văn chúc Tết của Bộ trưởng Di trú, Công dân và Đa văn hóa ông Jason Kennedy. Xin chào quý vị. Ông Jason Kennedy, Bộ trưởng Bộ Di trú, Quốc tịch và Đa văn hóa, một khuôn mặt quen thuộc với cộng đồng Việt Nam, đã phát biểu về sự tổ chức của hội chợ Tết cũng như những thành công của cộng đồng Việt Nam tại đây. At Tet 2013, I've been on this stage for many years. I've never seen a bigger crowd, and I've never been prouder of the accomplishments of Canada's Vietnamese community than to see the beautiful performance by the young girls, the amazing display of patriotism and support for democracy of the veterans, the spiritual presence of the monks, the leadership of the new generation in the community, the example of Senator Hai No. Let me say that Canada's Vietnamese community has truly come of age as an important part of Canadian society. And let me say, friends, that we as Canadians continue to call for the release from prison of Father Nguyen Van Ly and Viet Cong and all of the other dissidents and leaders and political prisoners. They should be free. Finally, let me thank the Vietnamese community for supporting a project that I know is dear to Prime Minister Harper's heart, which is the National Monument to the victims of communism, because just as we started today with a moment of silence, we must never forget. So thank you again, and we wish you all a healthy, happy, and prosperous year of the snake. Happy New Year, bonne année, chúc mừng năm mới. Gentlemen, please stand for the departure of the Prime Minister. Once again, thank you, Prime Minister, for your visit and celebrating the New Year with our community. Xin quý vị cùng chúng tôi đứng lên để chào đón Thủ tướng ra về. Một lần nữa, xin cảm ơn Thủ tướng đã đến dự hội chợ Tết cùng chúng tôi. Vậy toàn thể đồng bào và quý vị và khách dành tràng pháo tay thật nồng nhiệt để đón chào và tiễn đưa Thủ tướng Canada. Khi ra về, Thủ tướng đã bắt tay với những người đang chờ ông trên đường đi
cũng như bắt tay từng cựu sinh viên sĩ quan trường bị Thủ Đức. Xinh tươi nơi giữa chốn nhân ái bao la. Thanks America for your open arms. Quang merci la France pour vos bras ouverts. Thanks Australia for your open arms. Merci Canada. Nói xa lạ đường phẳng phiêu xa, nghe lòng tôi thân từng đời dậy nắng lùi tới. Kính thưa quý khán thính giả, phóng sự Tết Quý Tỵ sẽ được tiếp tục trong tuần tới. Xin kính mời quý vị nhớ đón xem. Kính thưa quý vị, tôi là Giáng Châu của tiệm Hoa Flora. Chúng tôi rất hân hạnh phục vụ quý vị ở Canada và trên thế giới hơn 12 năm qua cho các lễ như khai trương, cưới hỏi. Về tang lễ, chúng tôi sáng tạo hoa với lòng thành kính và có máy in chữ vàng trên băng vải cho thêm sự kính cẩn. Chúng tôi cũng gửi hoa trên toàn thế giới cho quý vị. Quý vị đặt hoa ở Flora sẽ không bao giờ thất vọng.